Lời nguyện cầu buổi sáng dành cho trẻ. Cha mẹ nên hướng dẫn con trẻ vào buổi sáng sau khi thức dậy, vệ sinh thân thể, mặc bộ đồ tươm tất, đến trước bàn thờ Phật, lễ Phật ba lễ thật cung kính, rồi quỳ tụng bài lời nguyện cầu buổi sáng. Lễ Phật. Chí tâm đảnh lễ. Nam mô khắp mười phương hư không tất cả chư Phật. Chí tâm đảnh lễ. Nam mô khắp mười phương hư không tất cả chánh pháp. Chí tâm đảnh lễ. Nam mô khắp mười phương hư không tất cả hiền thánh tăng. Thành tâm quỳ dưới Phật đài, cúi đầu lạy Phật đón ngày mới sang. Phật đà từ ái nghiêm trang, cha lành của khắp mười phương vạn loài. Xin nghe con trẻ tỏ bày lời cầu nguyện của kiếp này kiếp sau. Trước là cha mẹ ơn sâu, được nhiều phước đức sống lâu tuổi trời. Ông bà tiên tổ nhiều đời, an vui cõi Phật thảnh thơi tu hành. Xin cho thế giới thanh bình, ai ai cũng sống hiền lành với nhau. Thầy cô vất vả công lao, mong sao sẽ được phước cao đức dày. Còn con xin nguyện từ đây siêng năng học tập để ngày lớn khôn, đáp đền cha mẹ công ơn, đáp xây thế giới đẹp hơn bây giờ. Hôm nay con trẻ dại khờ, biết bao mơ ước còn chờ mai sau. Nguyện trên ơn Phật nhiệm màu, cho con trí tuệ hiểu sâu mọi điều, cho lòng con biết thương yêu, để con giúp đỡ được nhiều tha nhân. Cho con lễ độ ân cần, biết nhường kính với người gần kẻ xa. Từng ngày cuộc sống đi qua, xin cây đạo đức nở hoa trong lòng. Đôi điều con trẻ ước mong, cuối xin Đức Phật cảm thông độ trì. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Tam quy y, tự quy y Phật, nguyện cho chúng sanh hiểu sâu đạo cả, phát tâm vô thượng. Tự quy y Pháp, nguyện cho chúng sanh thấu rõ kinh tạng, trí tuệ như biển. Tự quy y Tăng, nguyện cho chúng sanh tâm ý hòa hợp, biết thương mến nhau,